Hello mọi người, welcome mọi người quay trở lại với channel của Lindsay. Và nếu các bạn là thành viên mới thì đừng quên nhấn nút đăng ký nếu các bạn quan tâm đến những chủ đề làm đẹp từ bên trong ra đến bên ngoài thông qua việc chăm sóc, yêu thương và phát triển bản thân. Thì chủ đề video ngày hôm nay Lindsay dành cho các bạn đó là 11 thói quen mà mình nên có để trở thành những cô gái độc lập, tự tin và quyến rũ hơn. Có thể một vài bạn sẽ nghĩ rằng khi mà mình có ngoại hình hay là mình có điều kiện thì tự nhiên mình sẽ thấy tự tin, nhưng mà điều đó không đúng. Bởi vì một cô gái xinh đẹp, giàu có vẫn có thể cảm thấy rất tự ti về bản thân. Đối với Lindsay thì sự độc lập và tự tin đến từ các yếu tố bên trong lẫn bên ngoài, và Lindsay sẽ chia sẻ với mọi người trong video ngày hôm nay. Điều đầu tiên để giúp một cô gái trở nên độc lập và quyến rũ, tự tin hơn về bản thân, đó chính là sống thật với chính mình. Nghe thì có vẻ đơn giản đúng không mọi người? Nhưng trong tâm lý học đã giải thích rằng khi mà chúng ta sinh ra thì những điều đầu tiên mà chúng ta tiếp xúc đó chính là môi trường xung quanh. Khi chúng ta vừa được sinh ra đời thì những thông tin đầu tiên mà chúng ta thu nạp vào đó chính là từ gia đình mình. Rồi cho đến khi mà chúng ta đi học thì chúng ta sẽ học từ trường lớp, từ bạn bè, mãi cho đến năm mà chúng ta dậy thì chúng ta mới quay ngược vào trong và tìm hiểu về chính mình. Tuy nhiên thì ở giai đoạn này chúng ta đã nạp rất nhiều thông tin từ môi trường rồi, nên là việc chúng ta biết mình là ai, hiểu mình muốn gì thật sự không phải là đơn giản. Bởi vì đâu đó chúng ta vẫn bị ảnh hưởng bởi những niềm tin cốt lõi mà chúng ta lấy được từ gia đình mình và từ xã hội. Nó đã ghi ấn sâu vào trong tiềm thức của chúng ta. Lindsay đã nhận được rất nhiều câu hỏi từ các bạn là: chị ơi, em năm nay đã hơn 20 tuổi rồi nhưng em vẫn chưa biết là mình muốn làm gì. Mình không biết là mình muốn trở thành con người ra sao. Thì các bạn đừng quá lo lắng và hãy từ từ với bản thân thôi. Bởi vì hành trình tìm về bản thân và tìm ra mình là ai là một con đường dài. Ở mỗi giai đoạn khác nhau thì chúng ta sẽ hiểu thêm về bản thân cũng như là hiểu sâu hơn về chính mình. Điều đầu tiên mà các bạn có thể làm đó là hãy tách biệt bản thân mình ra khỏi những cái định kiến xã hội. Lindsay lấy ví dụ về bản thân thì đã từng có một cái thời gian Lindsay nghĩ là mình đã đến tuổi lấy chồng rồi, và thậm chí là xung quanh mình, bạn bè mình đã có gia đình, cũng đã có con cái luôn rồi, mà mình vẫn rất là phởn. Không biết là có gì sai với mình không ta? Nhưng mà sau đó khi mà Lindsay ngồi xuống với những suy nghĩ này và tìm ra lý do vì sao mình lại lo lắng vì cái điều này, có phải thật sự là bản thân mình muốn có gia đình hay không? Hay là đó là định kiến mà xã hội đã áp đặt lên mình? Mình tìm ra cái điều mà mình thật sự muốn cho cuộc sống của mình. Có một điều khá là may mắn là ba mẹ Lindsay không có hối lấy chồng. Chỉ là đây là một cái định kiến của xã hội mà nó đã ghi ấn vào tâm trí của mình từ lúc mình còn bé. Tức là con gái thì đến tuổi này là phải lấy chồng, phải có gia đình, phải có con cái. Bản thân mình thì bây giờ mình vẫn tập trung phát triển bản thân, vẫn tập trung vào con đường sự nghiệp của mình. Lindsay rất tin vào một hôn nhân hạnh phúc và lâu dài bền vững, nên là những cái mà mình có thể đi lâu dài với nhau á thì tốt nhất là mình không nên vội vã. Thật sự ở thời điểm hiện tại thì Lindsay cảm thấy rất là thoải mái khi mà mình có thể bỏ qua những cái định kiến xã hội và sống thật với bản thân, sống thật với mong muốn của chính mình. Bởi vì mình hoàn toàn có thời gian để tập trung vào bản thân, phát triển bản thân, trở thành cái phiên bản tốt nhất của chính mình, để mà sau này khi thời điểm đến thì mình đã hoàn toàn sẵn sàng để vun vén cho gia đình mình. Điều đó không có nghĩa là Lindsay đang phản đối lại việc lập gia đình sớm hay có con sớm, bởi vì mỗi người đều có một hành trình riêng. Nếu ở thời điểm đó các bạn đã sẵn sàng thì các bạn hoàn toàn có thể lập gia đình, có con theo như ý muốn của các bạn. Thông điệp mà Lindsay muốn gửi đến các bạn đó là hãy phân biệt được đâu là định kiến của xã hội và đâu là điều mà chính bản thân mình mong muốn. Nghiên cứu cũng đã chứng minh rằng khi chúng ta có thể sống thật với bản thân thì chúng ta sẽ có self-esteem, tức là cái sự tự tin. Hãy tìm ra mình là ai, mình có những tố chất gì, mình có những đặc điểm gì mà tạo thành cá tính riêng của mình, và sống đúng với những điều đó. Bởi vì không ai có thể là phiên bản của bạn tốt hơn chính bạn hết. Điều thứ hai mà Lindsay muốn chia sẻ với các bạn đó là hãy luôn biết giá trị của mình. Hãy luôn biết giá trị của mình nằm ở đâu và mình xứng đáng với điều gì. Một trong những điều mà các bạn có thể làm đó là hãy nói những điều tích cực với bản thân. Một cô gái tự tin thì sẽ không bao giờ tự chê bai mình. Nếu được người khác khen ngợi thì cô ấy cũng vui vẻ đón nhận và cảm ơn người đó. Lindsay thấy có rất nhiều trường hợp các bạn không dám nhận lời khen bởi vì các bạn cảm thấy đâu đó mình không xứng đáng với lời khen đó. Nhưng mà các bạn ơi, các bạn phải thấy được
những cái giá trị của mình phải có những điều đó thì người ta mới khen ngợi mình, nên hãy cứ vui vẻ đón nhận. Own it. Bởi vì khi bạn biết giá trị của bạn nằm ở đâu thì bạn cũng sẽ thu hút lại những người có cùng tần số với bạn. Khi mình không biết giá trị của mình thì mình sẽ thu hút lại những người cũng thiếu tự tin, và thậm chí là mình sẽ thu hút những người có thể lợi dụng mình nữa cơ. Việc mình ý thức được giá trị của bản thân nó thể hiện qua cách mình đối xử với bản thân mình, và người khác khi nhìn vào cách mình đối xử với bản thân mình thì họ cũng sẽ học được cách để đối xử với mình. Và những cô gái luôn biết giá trị của bản thân là những cô gái độc lập, tự tin và quyến rũ hơn rất nhiều. Điều thứ ba mà Lindsay muốn chia sẻ với các bạn đó là hãy luôn ưu tiên hạnh phúc của bản thân. Lindsay không biết mọi người như thế nào, nhưng mà Lindsay đã sinh ra và lớn lên trong một gia đình khá là truyền thống. Bố Lindsay là người kiếm tiền và mẹ Lindsay làm nội trợ. Thì mẹ Lindsay là một mẫu người phụ nữ mà luôn hy sinh vì người khác, thậm chí là đôi lúc quên cả bản thân. Thì khi mà đến đời của Lindsay á, thì mình đã rất là khó khăn để mà gỡ bỏ cái định kiến này. Bởi vì mình cảm thấy là mình không thể nào liên tục khiến cho người khác cảm thấy hạnh phúc được. Sẽ có những lúc mình cần phải học cách nói không và từ chối những lời đề nghị của họ, và ưu tiên điều mình cần trước. Vậy nên là nếu các bạn đang ở trong những mối quan hệ mà các bạn cảm thấy là mình đang phải hy sinh hạnh phúc của mình quá nhiều, thì Lindsay khuyên là các bạn nên quay trở lại với bản thân. Hãy ưu tiên bản thân mình. Đó không phải là ích kỷ, đó là yêu thương bản thân. Một cô gái độc lập và tự tin thì sẽ không có quan trọng cái chuyện là mình phải chiều lòng người khác, mà cô ấy sẽ suy nghĩ xem làm thế nào để mình có thể hài lòng chính mình. Điều thứ tư mà Lindsay muốn chia sẻ với các bạn đó là hãy đầu tư vào vẻ bên ngoài của mình. Đừng ngại khi mà mình phải đầu tư vào những món mỹ phẩm như là chăm sóc da, hay là đồ make up, hay là những trang phục thể hiện được cá tính của bạn. Mặc dù vẻ bên ngoài không phải là tất cả, nhưng chúng ta đang sống trong một xã hội mà vẻ bên ngoài khá là quan trọng đối với rất nhiều người. Khi chúng ta chăm sóc cho ngoại hình của mình, chúng ta ưa nhìn, thì chúng ta cũng mở ra những cơ hội mới cho bản thân. Chúng ta sẽ tự tin hơn trong giao tiếp. Và khi người khác nhìn vào một cô gái biết chăm chút cho ngoại hình của mình, thì người ta cũng sẽ thấy được một cô gái tự tin và hấp dẫn hơn. Điều thứ 5 mà Lindsay muốn chia sẻ với các bạn đó là hãy đầu tư vào việc học của mình. Hãy không ngừng học hỏi và đầu tư vào kiến thức của mình. Bởi vì vẻ bên ngoài không phải là tất cả. Những gì thuộc về bên ngoài nó cũng sẽ phai theo thời gian mà thôi. Chỉ có vẻ đẹp tri thức là vẻ đẹp tồn tại mãi mãi. Nó sẽ không mất đi đâu được cả. Lý do vì sao mà Lindsay nhìn những cô gái có thể xinh đẹp hơn mình, giàu có hơn mình, hay là nổi tiếng hơn mình mà mình lại không cảm thấy là mình cần phải ghen tị hay là cạnh tranh với họ? Đó là bởi vì mình biết mình có những giá trị gì, mình có sự hiểu biết, mình có kiến thức, nên là mình tự tin vào bản thân mình. Mình biết được những giá trị mà mình có thể mang lại cho người khác và cho chính mình. Xinh đẹp không phải là tất cả, ưa nhìn có thể là một ưu thế, nhưng những gì ở trong đây mới là điều khiến mình cảm thấy thật sự tự tin. Có thể các bạn sẽ không quan trọng chuyện bằng cấp, kiến thức mình học được mới là quan trọng. Cá nhân Lindsay thì mình đã từng đi học một lớp tâm lý của tiến sĩ bác sĩ Vũ Phi Yên đến 3 lần. Và lý do vì sao mà mình học đến 3 lần đó là bởi vì lớp đó là lớp tâm lý khó nhất của cô. Mình cảm thấy là sau mỗi lần mình học, mình lại chiêm nghiệm thêm được một điều mới. Và cô của mình thì cũng liên tục update, cập nhật thông tin mới. Thế nên là mỗi lần mình học, mình lại được học những điều mới. Mình đã được cô khen là rất chăm chỉ và ham học, và mình rất tự hào vì điều này. Đối với Lindsay, có kiến thức là một điều rất là quan trọng. Tại vì khi mình đi ra xã hội, mình đi làm thì mình sẽ kiếm tiền từ nó. Mình sẽ kiếm tiền từ những cái hiểu biết của mình. Nó không những tạo ra thu nhập cho mình, mà nó lại còn là yếu tố giúp mình cảm thấy tự tin vào bản thân hơn. Thế nên là các cô gái của Lindsay ơi, hãy chăm sóc ngoại hình của mình và đồng thời hãy bồi bổ kiến thức của mình thường xuyên nhé. Điều thứ 6 mà Lindsay muốn chia sẻ với các bạn đó là hãy có một niềm đam mê. Hãy có một công việc mà các bạn có thể làm nó với rất nhiều sự nhiệt huyết.
và nó mang lại cho mình nhiều niềm vui. Lindsay biết là sẽ có những trường hợp mà các bạn phải làm một cái công việc mà mình không thích bởi vì mình cần nguồn thu nhập từ nó. Nhưng Lindsay hy vọng là các bạn sẽ dành ra một chút thời gian để mình tìm ra niềm đam mê của mình là gì, và hãy tiết kiệm để mình có một nguồn chi tiêu cho đến khi mình có thể kiếm ra tiền từ công việc mà mình đam mê. Vô tình thì cách đây vài hôm Lindsay có xem được một video ở trên TikTok, và video này đã tóm gọn lại một cái nghiên cứu. Chủ đề của nghiên cứu này là người đàn ông thấy người phụ nữ của mình hấp dẫn nhất khi nào, và kết quả cho thấy nhiều nhất đó là khi người đàn ông thấy người phụ nữ của mình theo đuổi đam mê và tỏa sáng. Khi chúng ta làm công việc mà mình thích thì mình cũng sẽ dễ dàng thành công với nó hơn. Hãy tìm ra đam mê và ước mơ của riêng mình các cô gái nhé. Điều thứ 7 mà Lindsay muốn chia sẻ với các bạn đó là hãy biết tự chăm sóc bản thân. Điều đó có nghĩa là sao? Có nghĩa là kể cả khi không có người bên cạnh thì các bạn vẫn có thể tự chăm sóc cho chính mình, có thể tự lập và có thể sống một mình, thì điều đó sẽ giúp các bạn trở thành những cô gái độc lập hơn rất nhiều. Khi ở một mình thì Lindsay đã học nấu ăn nè, và Lindsay phát hiện ra là mình có gen của mẹ. Khi mình học nấu ăn thì mình cũng sẽ quan tâm đến các thành phần dinh dưỡng mà mình bỏ vào trong món ăn của mình và hạn chế những thành phần không tốt cho cơ thể nữa. Và khi mà mình nấu được một món ăn ngon cho bản thân thì mình cũng cảm thấy vui hơn rất là nhiều. Việc tập luyện thể chất thường xuyên cũng là một cách để chúng ta chăm sóc bản thân. Cách đây vài hôm thì Lindsay có làm một video tập cardio tại nhà, thì nếu các bạn muốn tập cùng Lindsay thì Lindsay sẽ để link ở đây nhé. Hãy luôn ưu tiên sức khỏe của bản thân. Khi mình có một sức khỏe tốt thì nó cũng khiến mình cảm thấy tự tin hơn. Điều thứ 8 mà Lindsay muốn chia sẻ với các bạn đó là hãy cười nhiều vào. Một cô gái tự tin là một cô gái hay cười, và cô ấy cũng sẽ có khiếu hài hước nữa. Ở đây Lindsay không muốn nói là các bạn phải cố gắng gượng cười khi mà mình không muốn cười nhé. Nếu đó là những ngày mà các bạn cảm thấy mình cần sạc lại năng lượng thì hãy dành thời gian đó để chăm sóc lại bản thân. Sẽ có ngày trời nắng và sẽ có ngày trời mưa, có ngày mình vui và có ngày mình buồn, thì điều đó rất là bình thường. Hãy xem những cảm xúc của chúng ta như là những đám mây vậy đó. Đám mây này bay qua thì sẽ có đám mây khác bay đến. Hãy tập thói quen quan sát cảm xúc của mình và đừng để mình bị chìm đắm trong những cảm xúc tiêu cực quá lâu. Một trong những cách mà các bạn có thể áp dụng đó là quan sát cảm xúc của mình, viết nó xuống, hoặc là các bạn có thể vẽ nó ra để mình có thể giải tỏa nó. Thì khi đó chúng ta sẽ vượt qua những cái cảm xúc tiêu cực nhanh hơn. Và khi các bạn cảm thấy sẵn sàng thì hãy bước ra ngoài và lan tỏa nụ cười của mình đến với những người xung quanh nhé. Điều thứ 9 mà Lindsay muốn chia sẻ với các bạn ngày hôm nay đó là hãy giữ một tinh thần tích cực và lạc quan. Mặc dù Lindsay biết là với tình hình Covid hiện tại thì rất khó khăn cho nhiều bạn để có thể giữ một tinh thần tích cực. Hãy học cách biết ơn với những điều tốt lành mà mình đang có trong cuộc sống. Ở trong tiếng Anh có một từ mà Lindsay rất thích, đó là silver lining. Hãy tập một thói quen nhìn thấy điều tích cực trong vô vàn những điều tiêu cực để chúng ta có thể có một tinh thần lạc quan hơn. Lạc quan ở đây không có nghĩa là mình cố tình phớt lờ đi những điều tiêu cực, mà là mình nhìn thấy chúng, mình ý thức được chúng và mình chấp nhận. Mình chấp nhận sự việc nó là như vậy và đừng cố gắng biến nó theo ý mình muốn, thì đó là một tinh thần lạc quan. Một cô gái độc lập và tự tin sẽ luôn biết hướng bản thân đến những điều hạnh phúc và vui vẻ nhất. Và điều thứ 10 mà Lindsay muốn chia sẻ với mọi người ngày hôm nay đó là hãy tập cho mình có một dáng người tự tin. Các bạn không cần phải chuẩn như người mẫu hay là có số đo 3 vòng như thế nào. Form người của mình ra sao, mình cao hay mình thấp, đó là những điều thuộc về gen di truyền mà mình không thể thay đổi được. Chi bằng mình hãy tập trung vào những điều mà mình có thể thay đổi. Đó là hãy để ý đến dáng người của mình, xem là mình có đang ngồi gù lưng hay không, cổ mình có bị rụt hay không, dáng đi của mình có đang bị hai hàng hay không. Khi người khác nhìn vào chúng ta thì họ cũng sẽ thấy được cái năng lượng mà chúng ta đang toát ra thông qua cái dáng người của mình. Và bản thân mình cũng sẽ cảm nhận được khi mình có dáng đi tự tin, khi mình ngồi thẳng lưng, cổ cao thì mình sẽ toát ra một cái thần thái hấp dẫn và cuốn hút hơn rất nhiều. Và
điều thứ 11 cũng là điều cuối cùng mà Lindsay muốn chia sẻ với mọi người ngày hôm nay. Đó là một cô gái độc lập, tự tin vào bản thân sẽ ủng hộ và hỗ trợ những cô gái khác. Có một câu mà Lindsay rất thích, đó là Empowered women, empower women. Khi chúng ta là những cô gái độc lập và tự tin thì chúng ta không cần phải so sánh bản thân mình hay là phải ganh đua ghen tị với những cô gái khác. Bản thân Lindsay ở thời điểm hiện tại thì Lindsay không có theo phong trào nữ quyền. Có thể lúc trước khi mà còn nhỏ thì Lindsay có ủng hộ. Tuy nhiên thì sau này khi mà Lindsay lớn và hiểu biết hơn thì Lindsay cảm thấy phong trào nữ quyền khiến cho rất nhiều người phụ nữ trở nên khá cực đoan. Sẽ luôn có những đặc quyền của riêng phụ nữ mà đàn ông sẽ không bao giờ có được. Cũng như là đàn ông sẽ có những đặc quyền mà có lẽ phụ nữ sẽ không bao giờ được đáp ứng. Và nó là một điều rất tự nhiên. Nhưng các bạn hãy để ý đi, đàn ông họ rất là bảo vệ nhau. Rất hiếm khi Lindsay thấy họ chống lại nhau. Thậm chí khi có chuyện họ còn bênh nhau nữa cơ. Vậy thì không có lý do gì để hội chị em phụ nữ liên tục đấu đá nhau cả. Có một cuốn sách rất hay được viết bởi cô Sheryl Sandberg và cuốn sách này có tên là Lean In. Cuốn sách này đã được viết ra để hỗ trợ cho những người phụ nữ đi làm. Và có một điều khá là đáng tiếc khi những nhà bình phẩm tiêu cực đầu tiên lại chính là những người phụ nữ. Vậy nên Lindsay nghĩ là để cộng đồng phụ nữ mình lớn mạnh hơn, ngang với cộng đồng đàn ông, thì mình cần phải chung tay và hỗ trợ, ủng hộ nhau. Thì đối với Lindsay đó là nữ quyền. Khi một cô gái không cần phải ghen tị hay ganh đua với cô gái khác, mà ngược lại cô ấy còn ủng hộ và thấy đó là động lực để mình phát triển tốt hơn, thì Lindsay thấy điều đó rất là cuốn hút. Bởi vì điều đó chứng tỏ rằng cô gái ấy rất là tự tin về bản thân. Chúng ta hãy cùng trở thành một cộng đồng chị em phụ nữ hỗ trợ, yêu thương, giúp đỡ lẫn nhau mọi người nhé. Và đó là tất cả 11 thói quen đã giúp mình trở thành một phiên bản tốt hơn, tích cực hơn, độc lập hơn cũng như là tự tin hơn vào chính mình. Nếu các cô gái thấy đúng và thấy hữu ích thì đừng quên like và chia sẻ video này với hội chị em của mình nhé. Còn các bạn nam, nếu xem video này mà cũng thấy đúng thì đừng quên để lại like nhé. Cảm ơn mọi người vì đã ủng hộ video ngày hôm nay của Lindsay, và Lindsay sẽ hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo. Yêu thương thiệt nhiều!